Gần đây trên nền tảng TikTok xuất hiện một đoạn phim ma quái được quay lại bởi một người phụ bếp người Myanmar. Anh ta cho biết đây không phải là lần đầu những điều quái gở như thế xảy ra, nhưng duy nhất một mình anh là người thường xuyên được nhìn thấy, bởi anh luôn là người về sau cùng. Một hôm như mọi đêm, sau khi hoàn thành công việc và chuẩn bị về nhà, người thanh niên đã bị dọa cho chết khiếp bởi một sự kiện đáng sợ không thể lường trước này. Ya mình mà tiền này là tiền mà tiền này cái quả. Anh ơi. Alo mình lâu đấy quả. Sao đấy? Chưa chưa. Mà thu. Dạ ba. Mình alo mình lâu quả mình của phía trên này kiểu. Nó quá lâu rồi mà. Alo ơi. Ô. Dạ ba cô đi cho đây là ba đi ra trang rồi. Dạ ba cô alo mình chọn rồi ba là. Bà lẽ cô nhưng mà cô ý cái làอยู่ 到了多少 chỗ cái này bà là cô biết không nói bà hả bà biết nói bà ô ô ô ê quá ô đi chưa bảo cái quá giờ nó mình nhớ rồi đi nhà mà nhà mi bà làm phụ tiền đó mà. Người chia sẻ đoạn phim cho biết ban đầu bên trong nhà bếp nơi anh đã làm việc hơn 1 năm không có chuyện gì lạ xảy ra. Nhưng kể từ khi một người đầu bếp nghỉ việc, nói đúng hơn là anh ta đã tự ý bỏ việc không lý do, thì những điều ma quái kia cũng bắt đầu xuất hiện. Và đến tận bây giờ, người phụ bếp vẫn không thể biết những sự kiện ma quái đã và đang xảy ra kia có liên quan gì đến người đầu bếp tự ý bỏ việc kia không. Vài ngày trước, trên trang YouTube của điều tra viên huyền bí người Nga Tim Murnazoq vừa mới chia sẻ một tập phim hấp dẫn ghi lại toàn bộ quá trình tìm hiểu và khám phá một ngôi nhà đang bị quỷ ám. Tim nói rằng 1 năm trước, anh đã từng đến đây làm phép phong ấn con quỷ trong nhà vào con búp bê đựng trong một cái hộp đầy nước thánh bao phủ này. Nhưng có lẽ buổi phong ấn của anh không thành công, bởi người chủ của ngôi nhà vẫn không dám dọn vào ở, buộc Tim phải quay lại một lần nữa để tìm hiểu sâu và kỹ hơn. Ban đầu chính Tim cũng còn nghi ngờ không biết con quỷ vẫn còn ở đây hay nó đã chết sau 1 năm bị nhốt trong cái hộp nước thánh kia. Và để kiểm chứng, anh ta đã cắt chiếc hộp đựng con búp bê ra và nói như thế này: Друзья, никаких показаний нет. Если бы мерцание света в начале, я бы со 100% уверенностью сказал, что в кукле нет ничего. Tim nói rằng bên trong con búp bê hoàn toàn không có linh hồn nào. Điều đó cho thấy con quỷ kia vẫn còn lởn vởn bên trong ngôi nhà này. Và đúng như vậy, không lâu sau đó, những điều kỳ lạ như thế này bắt đầu xảy ra. Cái gương trên tường đột nhiên lắc lư, đoán rằng có điều gì đó bất thường ở đây, nên Tim đã dùng máy đo sóng điện từ để xem kết quả thế nào. Thì thật bất ngờ, những tín hiệu phát ra cho thấy cái gương và con búp bê thật sự đang có vấn đề. Lúc bấy giờ Tim chú ý hơn vào con búp bê, anh bắt đầu rải muối xung quanh nó và đặt ra các câu hỏi, mục đích để giao tiếp với con quỷ thông qua chiếc điện đàm kia. Và đây là những gì xảy ra sau đó.
Кто здесь? Những âm thanh tiếng động nghe rợn cả sống lưng liên tục phát ra trên gác mái. Lúc bấy giờ bạn có thể nghe thấy những tiếng rít lên đáng sợ của một thứ gì đó như thế này. Nhưng đáng sợ nhất là cái khoảnh khắc này. Cuộc điều tra hấp dẫn vẫn đang diễn ra. Bạn có thể xem đầy đủ hơn tại tên kênh YouTube Tìm Mờ Sót. Đoạn phim quái dị sau đây đã được quay lại bởi một camera giám sát trẻ con và nó được chia sẻ bởi một người phụ nữ người Anh đến từ trên TikTok có tên Shermay. Người này cho biết đứa con trai của cô không bao giờ thức dậy vào khoảng 7 giờ tối, nhưng một đêm nọ đột nhiên thằng bé thức giấc và có những biểu hiện kỳ lạ như thế này. Shermay cho biết thêm, con trai của cô nó chỉ mới hơn 1 tuổi, nên thằng bé chưa thể nào nói được một cách rõ ràng. Nhưng khi xem camera, cô cũng đoán được rằng thằng bé đang nói chuyện với ai đó, bởi những cử chỉ của nó đã cho thấy như vậy. Và còn kỳ lạ hơn nữa, khi giọng nói của một bé gái vang ra ngay trong phòng con cô như thế này. Nhưng những điều ma quái chưa dừng lại ở đó. Một đêm khác, trong khi thằng bé đang ngủ say, bất ngờ điều này xảy ra với nó. Giống như hai chân của thằng bé đã bị ai đó kéo ra như vậy. Shermay không dám chắc những gì đã và đang xảy ra với con trai có liên quan gì đến những điều huyền bí hay không. Đó cũng chính là lý do vì sao cô chia sẻ đoạn phim kỳ lạ này lên trang TikTok cá nhân của mình.